Mỗi ngày thì nó lấy một chút rồi. Đỗ mọc tốt hết, tất cả rất là đều. Nếp đợt này mình trồng nó không lên tốt mấy.
Hiện tại là 7 giờ 24 phút. Nắng đã gắt như này rồi. Có nhà không? Sao đi thấy? Đi đâu chưa về? Kiếm đỡ hơn chưa? Đỡ được tí rồi. Mấy hôm nay trời nắng nóng quá thế bạn ạ. Đừng này đang non thế bạn, đừng ăn đừng này được rồi. Biết tiếng Nhật lấy mấy quả ăn, đúng không?
ngon ngon này. Thì cái đi chỗ mà đi bán á. Thì cứ nhà bị luôn ăn. Thì quả nhá. Lấy 2 quả đấy rồi. Lấy nhiều ạ. Đây nó trước cháu dùng với cây dưa hòa quả đẹp. Đấy nó tím để tím đây để cho chú xin ăn. Trên nhà cháu vẫn còn không để mấy quả này mang đi bán có anh mua không chú ạ. Cháu xin tí nước nhé thím nhé. Chú đi làm giờ thím. Hôm nay nắng nóng quá đi làm không mệt đấy. Rồi anh lúc nào cũng phải sẽ đi hơn thời gian lâu lâu xảy ra cái chuyện như thế là trong hai câu này cái non 산도 폭포에 어떤 제일 또 cứ lụa thì còn sáng nữa Thì có băng lại cũng chỉ một cái là vừa một sáng được một nữa. thôi các cháu xin các cháu bán hàng rồi một cái bán gì đấy? bán cua để gì á Lấy cái bàn này ra này, bà bày cho nó này, ngồi cho nó thoải mái. Họ mới không đến nhà anh, kéo ra, trong tủ phòng chỉ có 2 tủ, thì nó chỉ mất ở đó khoan nó mới thôi. Đổ sẽ ra thì cái này sang cái kia mà nó đổ một phát cái kia phải đổ một loạt như thế một rồi cứu một loạt như nước ta nè đấy mới được tức là phải xả nước ra cõi hết ở trong nhà như này mà nó cọ nước cháy bé dần nó đổ cháy luôn bắn đến đâu là nó bắn tầm nhiều nữa. bán dưa Vâng. Mua gì bây giờ Mấy tiền đấy? Của chị 1 cân 3 nhá. Thì 1 cân 20.000 thì tính như thế là 26.000. đấy lấy chị 25.000. Rồi em.
Có thể em lấy cho chị 3 quả này. Vâng. Thế là em cho chị 3 quả bí nữa. Vâng. Lấy chị 4 quả. Bí non quá nhỉ? Vâng. Nhà em trồng ạ? Vâng ạ. Trồng nhiều không? Nhưng trồng một ít hơn chị ạ. Đằng nào thì qua đây thì nhiều tí nữa là chị đang đi giúp em để cho ăn rồi. Này của chị hôm nay cân bút thì em tính 20.000. Anh sẽ cùng. Cái này 2 cân 8 chị ạ. Thì 2 cân là 40.000, 8 lại nó tăng 26 nữa là Còn tí cho cô 56.000. Vâng, cô lấy đi ạ. cả 56 với cả cái này thì 66.000 ạ. Thôi chị lấy chị 65.000. Cô bí đi cô. Hai cân 2, cô 24.000 thôi, lấy cô 20.000 ạ. À đâu, 44.000, thì cần lấy 40.000 ạ. Bí bán bao nhiêu đây? 20 ạ. Hôm nay anh đang đào rửa. Lại cân rửa thì bao nhiêu? 5.000. Bác cô là bao nhiêu? Bác 6 ạ, thôi lấy cô 35 ạ. Nhanh gì chị? Người lấy suốt thì có chả biết mấy người, còn Đã gọi kia điện thì hỏi tay thăm tác đâu. con rồi. Rồi mang đi cho em nhé. Cái gì? Bỏ bao lấy cái đấy thì rồi mang. Để bán bí à? Vâng, mua bí đi cô. Bao nhiêu tiền một cân đấy? 20 ạ. 20.000 à? Bán, cô lấy lốt thì lấy rẻ rẻ đi, cô lấy hết không? Nhà đâu mà đi xuống đây bán thế này? À trong này à? Này bán nhanh nhanh đi về, cô lấy lốt cho rồi đi về sẽ nắng. Cô lấy lốt cho con lốt đi không? Nay nhà có đông người mua lốt. 3 cân 2. Vâng. 3 tiền đấy. 57.000 cô ạ. Cháu lấy 55.000. Đưa đây, không gửi tiền nhé. Đi về đây. Bữa đi về sớm đi cho đỡ nắng. Này nắng lắm. Xấu như chị các bạn. Lùn. Mấy con tôi cổ. Cô giáo. Sao mà được đi? Cô giáo thì hiệu trưởng phụ huynh chứ. Chị ơi, em lấy hộp sữa.
Tôi tính tiền của anh đấy. Cái này 20 rồi 40 là 60 rồi 90. Em về đây ạ.
Mang cả chiếu đấy đó cháu á. Cứ mang cái chiếu gốc phong lan để cháu trồng nó đẹp. Sáng nay cháu cũng đi xuống đấy nhưng mà về nhà rồi shipper mới gọi bảo là giao hàng. Thì cháu bảo là sợ chú mà không lấy thì họ lại hoàn về mất. Sáng nay cháu đi bán hàng ở dưới á. Vâng. Cái chiếu đấy chú cứ để ngay góc nhà hộ cháu. Vâng. Cái hoa lan này chú dùng ở đâu mà lại mang đi lên với cháu ạ? À, chú trồng ở trong nhà, thế là chú bảo chú lên chú mang gốc cho cháu trồng để đẹp nhà. Cái dây buộc ở đây nhé, xong là treo ở chỗ nào hơi râm râm một tí nó mới xanh được. Vâng, thế chắc là ở góc này không được. Đây à, buộc cái Và này. lấy buộc vào. Thế thì để cháu để chạm ra đây, chú cứ ngồi đấy. Thế mấy hôm nay cháu làm gì rồi? Mấy hôm nay cháu hái ít đồ để bán đấy chú ạ. À, hái rau rồi. Vâng, chờ cháu cho lấy nước thôi chú. Vâng. Mương ngâm của cháu nó uống được lên. Vâng, cứ tháng đấy chú ạ. Lên là mang đồ với cháu chứ có đi làm không? À, chú uống nước là chú không để rồi. Muộn rồi chú ạ. Có một tí nữa. Thôi, mình cháu uống nước nhé. Vâng ạ. Đây à, chỗ này uống mùa hè này ngon đấy. Vâng, mát quá. Vâng. Ăn vô. Cháu đồng nó Nắng nóng này cháu phải để ý là những do dâm mới đi làm nhé, không thì nắng quá rồi sợ lại có ốm. Vâng. Thôi chú xin phép chú về nhé. Vâng, rất cảm ơn chú nhé. Vâng, không có gì. Chú về cẩn thận chú nhé.
treo lên thì cảm thấy cái trần bọc bọc. chiếu này được làm mây điểm mát ấy. Đây là cái lớp đệm khá là mềm. Thành công rồi đấy, chua chua dẻo mịn.